morning. Đâu? Đây. Còn mới mới đều đều kẹp thành cái này rồi. Đấy nhá, mình làm đấy đi. Tới này bật chạm hả? Cái nhà xiết thế à? Có đang trả lời bình luận không? Đúng thôi chị nhận em phải làm sợ.
xuống này khỏe thật đấy. Tí nữa với cả bột. Đẹp mà. Ui, ok men luôn. Rồi. Đấy. Cao thế nhỉ, mạnh thế nhỉ. Hết.
Dài vai rộng. Kín nó tối chả thế. Ấy ấy ê. Nó tham quan. Có cái đồng nào nhỉ? Hả? Không có vàng cái chuyện nào.
Đang nấu cá canh chua. Tao bảo suốt này lâu lắm không ăn thì còn. Rồi mình chạy xe này lồm bác đi. Đây khô rồi. Khỏi đi lại. Piu piu rồi ạ. Thì về chỉ cần kiểm tra lối đấy về nó hiu được bật dậy mà. Lu bạn xa chắc không. Rồi đấy ạ. Ôi, một cái rồi. Này.
có đột cái gì cũng đau ấy gì hôm nay. Phản nhỉ? Chán gà ngồi với cái nỗi sợ của mình. Chàng thật đẹp rất linh luôn. Rồi hết thế này chết rồi. Mà có hành không? Ngồi kia. Con làm cho ba một tí bánh lúc nãy đi được không?
giờ chuẩn bị bảo đến vào đó rồi Đi mấy vòng rồi. chân vàng nó ở đây nhưng mà cái nó đã đứng sau tận đây. đây cái luộc cái vậy mà chứ cái hộp của anh nghe đó còn con chồng đi còn con cho họ quá rồi nó báo cái con họ không tiền cười cho cái hớ sẽ vui cho các mẹ mà sẽ biết đồ gì đó đồ thứ nhất đồ đi ngồi đi ngồi à Sao một bên gì một bên nó trắng tinh nhỉ? Rồi. Quần bẩn thế. Đẹp mà. Có một bông bông. Chi thì ra để